Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm món bánh mì kẹp với xúc xích nướng bằng chảo. Công thức đơn giản, mời các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Mình dùng đây là 200g bột bánh mì. Bột làm bánh mì thì mình dùng cái hiệu bánh mì này nè. Và các bạn không tìm mua được cái bột này cũng có thể dùng bột mì đa dụng. 20ml dầu ăn nè, 3g men nở khô, thì men nở hiệu này, các bạn dùng cái men bánh mì loại nào cũng được nha. 120ml sữa tươi không đường, 20g đường, khoảng chừng 1 muỗng canh rưỡi á. Rồi mình dùng thêm một ít bơ nữa, chút nữa mình sẽ lường. Trước hết thì các bạn cho hết 200g bột mì, thì bột mì này là khoảng 1,5 chén. 3g men là 1 muỗng cà phê. Đường thì khoảng chừng 1,5 muỗng đi nè, với muỗng canh này nè, 1,5 muỗng là 20g đường. Chút xíu muối ha, nửa muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ trộn đường, muối, bột lại với nhau, trộn cho nó đều trước. Rồi các bạn sẽ cho sữa vô, và phần sữa này mình sẽ cho vô từ từ ha. 200g bột, 120ml sữa không đường. Rồi cho hết vô đây, rồi các bạn trộn cho nó đều. Khi mà bột nó ngấm đều với sữa thì các sợi protein trong bột nó sẽ nở ra. Rồi bây giờ mình sẽ lường 2 muỗng canh dầu ăn mình cho vô, trộn đều lại. Dầu ăn sẽ làm cho bột của mình nó có cái độ mềm mịn, bánh nó cũng mềm nữa. Rồi bây giờ mình sẽ dùng tay mình nhồi. Bột nó đã thấm hết được dầu ăn và sữa thì bột nó sẽ mềm lại hơn. Mình sẽ nhồi cho nó đều. Nhồi xong thì bột nó sẽ tụ lại một khối, mình sẽ ủ về 10 phút. Sau 10 phút ủ lần đầu tiên, ủ vậy để cho bột của mình nó mịn lại á. Rồi mình cho nó ra cái mặt phẳng để mình nhồi lại. Bột sau khi 10 phút á, thì các bạn nhồi nó nhanh. Rồi cái bơ này mình sẽ lường 20g là khoảng 1 muỗng canh dung vậy nè. Bơ sẽ làm cho bánh của mình nó thơm và ăn vô nó béo nữa. Gập bột lại cho nó túm đều cái cục bơ. Túm đều xong rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi. Mình sẽ nhồi kỹ cái phần bột này với bơ. Mình nhồi, mình kéo dài ra vậy nè. Đây, nhồi như vậy nha. Mình nhồi một hồi á, khi nào bột của mình nó khô trở lại, nó không còn nhão nữa, thì cái khối bột của mình lúc này nó mềm rồi nè. Mình sẽ kéo dán ra và mình đập lên vài cái để cho bột của mình nó có cái độ đàn hồi tốt. Lúc này cái da nó căng mịn này nè. Rồi khi mà nó mịn rồi thì mình sẽ ủ bột ha. Mình sẽ phủ màng bột hoặc là các bạn đậy nắp gì đó. Mình sẽ ủ ở đây đến khi bột nó nở gấp đôi, tùy theo thời tiết thì khoảng chừng 1 tiếng. Sau khi mà các bạn thấy kích thước của bột nó nở gấp đôi nè, và nó phù cái màng bột lên luôn đó, mình lấy nó ra. Thì mình ủ là 1 tiếng đó, thời tiết của mình là 30 độ. Đây, bột nở rất là tốt nha các bạn. Đây, xung quanh bột mềm và nó có cái kéo sợi ra nè. Gập bột lại rồi mình sẽ lấy nó ra. Thoa một lớp dầu ăn lên cái mặt phẳng để các bạn nhồi, cũng như là cái tay á, cho bột của mình nó không có bị dính ha. Mình sẽ dàn đều cái phần bột ra. Bột nở tốt là khi các bạn lấy ra nó có cái độ co giãn và nó mềm mịn cái lớp da. Rồi mình sẽ gập lại làm 2 làm 3 để cho bột của mình nó có được cái lớp á. Khi mà cái bánh mì nó lên nó có được những cái lớp ngon. Dàn đều trở lại. Rồi bây giờ mình sẽ cuộn nó lại ha. Mình làm vậy á, một chút nữa cái bánh của mình ra nó có nhiều lớp và nó có éo sợi luôn. Chia bột ra làm 3 phần. Đối với bánh mì thì mình phải nhồi kỹ và mình lăn cho cái da mình ở ngoài nó láng mịn. Rồi mình đã chia thành 3 phần cũng như là mình lăn cho nó dài ra rồi. Bây giờ các bạn sẽ túm cái đầu cho nó chặt lại. Rồi mình sẽ đan chéo giống như là mình làm cái bím tóc vậy đó.
đan chéo để ra được cái hình bông hoa cúc. Mình đan cho nó hơi đều đều một chút thì cái bánh của mình ra nó đẹp ha. Xong rồi mình cho nó vô cái chảo lót ở dưới một miếng giấy nướng cho nó đừng có dính bánh. Mình sẽ để ở đây mình ủ 30 phút nữa. Tiếp tục ủ lần 3 30 phút thì cái bánh nó nở căng ra. Nó cái da của nó bóng lên. Mình sẽ túm những cái đầu nào mà nó xúc ra đó. Rồi mình sẽ dùng một chiếc xúc xích tươi này nè. Các bạn dùng xúc xích nào cũng được hết nha. Khứa những cái đường ở trên cái lưng. Rồi bây giờ mình sẽ cho qua cái bánh nè. Các bạn có thể để ở chính giữa hoặc là để hai bên, tùy theo mình thích ăn xúc xích nhiều hay là ít. Thì một chiếc mình chia ra làm đôi và mình để ngay ở giữa cái bánh. Đè nó xuống cho chút xúc xích nó dính vô. Rồi bây giờ mình sẽ quét lên đây một lớp nước hoặc là sữa tươi để cho cái bánh của mình nướng lên nó không bị khô. Cho lên đây một ít mè đen nữa cho cái bánh của nó ngon. Bắt lên bếp mình sẽ nướng với lửa nhỏ nhất. Bếp điện các bạn sẽ để 2/9, bếp ga thì chỉnh thật là nhỏ. Và trong lúc nướng mình nhớ xoay cái chảo. Mình nướng được 5 phút thì bây giờ cái nắp nó cũng lên hơi nhiều rồi nè. Và các bạn nhớ xoay cái chảo để không thôi nó cháy một chỗ ha. Sau khi cái bánh mình nướng được 15 phút với lửa thiệt là nhỏ thì bây giờ mình sẽ kiểm tra. Kiểm tra coi ở dưới bánh nó vàng chưa. Lật bề lại và mình nướng tiếp một cái mặt trên nữa. Làm như vậy thì bánh của mình nó mới chín kỹ. Rồi mình sẽ nướng tiếp một mặt nữa ha. Khoảng chừng 10 phút nữa. Sau 10 phút các bạn cũng không cần phải canh thời gian ha. Mình nhớ canh coi cái bánh nó vàng chưa là được à. Chứ canh thời gian có khi nó cũng cháy hoặc là nó không chín nữa, tùy theo cái lửa. Xong rồi nè các bạn, bây giờ mình đã lấy ra dĩa nè. Mình sẽ cho lên đây một ít rau thơm. Rau cần tây mình cắt nhỏ ra. Rồi mình sẽ ăn cùng tương ớt, tương cà hoặc là sốt mayonnaise, tùy theo khẩu vị của mỗi người. Vậy là mình đã hoàn thành xong một món bánh mì kẹp xúc xích hoa cúc nướng bằng chảo. Bánh đơn giản, không cần lò nướng luôn. Đây, xé ra cho các bạn cùng xem bên trong ha. Bên trong ruột bánh mềm xốp, kéo sợi nè. Bánh mì không hề khó, quan trọng nhất là lúc các bạn nhồi bột và cũng như là mình ủ cho nó kỹ thì cái bánh nó sẽ ngon. Cắt ra. Các bạn có thêm chà bông á thì mình gắt thêm chà bông lên rồi mình nướng chung ăn cũng ngon. Nhưng mà hôm nay mình hết chà bông rồi. Đó, cái bánh ngon ghê nè. Mình sẽ xé tiếp một cái cánh bên đây cho các bạn cùng xem ha. Bột của mình rất là mềm luôn. Bánh mì này các bạn ăn vô nó sẽ thơm bơ nè và thơm cái mùi sữa nữa. Cái ruột bánh á, thì nó có cái độ xốp xốp mềm mềm dai dai. Ăn với xúc xích thì nó ngon lắm luôn. Cái hậu thì nó mặn mặn ngọt ngọt và thơm mùi xúc xích. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đến đây thì video sẽ kết thúc nha. Và chúc các bạn có thêm một món bánh mì đơn giản bằng chảo nữa. Và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ các video nữa nha.